Hôm nay tôi mukbang thanh long nha. Thanh long thì ngọt mà còn hơi chua nha mấy ní. Đó, cái này á là khúc giờ tôi làm tiếng có chút xíu thôi là tại làm tiếng đó các bạn. Ok rồi thôi nha mấy bạn. Tạm biệt mấy bạn nha, mình làm tiếng tới đây là được rồi nha, bye bye. Bye bye.